Đoán tên cầu thủ theo chuyển nhượng, cập nhật đến chuyển nhượng hè 2024. Có tổng cộng 30 câu hỏi, được sắp xếp theo độ khó tăng dần. Thời gian suy nghĩ cho mỗi câu hỏi là 10 giây. Bắt đầu nào! Kylian Mbappe. Lenny Yarrow. Ricardo Calafiori. Andrick. Joshua Zirkzee. Thiago Silva. Rafael Varane. Alvaro Morata. Amadou Onana. Robin Lou Norman. Savinho. Olivier Giroud. Emile Smith Rowe.
Renato Vega. Donny Van de Beek. Douglas Luiz. Timo Werner. Hiroki Ito. Moise King. Moussa Diaby. Joao Palhinha. Joao Neves. Pascal Gross. Niklas Fullkrug. Ciro Immobile. Artem Dovbyk. Nicholas Pepe. Đăng ký kênh để xem thêm nhiều câu đố thú vị bạn nhé.